còn cuốn chiếu nè. Hôm nay mình dẫn các bạn đi thăm cái bãi sóc của mình nha các bạn. Mình mới đi làm về nên giờ tối mình tranh thủ đi kiểm tra cái bãi sóc của mình. Mình đặt trên cái cây sầu riêng nha các bạn. Dính rồi, dính rồi. Kìa các bạn, dính rồi. Đó, đó, đó. Mình chạy lên bắt xuống nha các bạn. Bông đẹp quá các bạn ơi, quá đẹp rồi. Chạy ra thì khó không mà. Sóc bông quá to các bạn ơi. Sóc bông quá bự nha các bạn. Đuôi đẹp chưa nè. Đặt trên cây sầu riêng nha các bạn. Đó. Nè, nó bung hết cái nò sò ra nè. Đứt luôn nè. Đó. Cắn đứt luôn nha các bạn. Đó, quá đẹp luôn. Đó, quá đẹp không? Mình bởi bằng cái mồi chuối nha các bạn. Đó. Mùa này sầu riêng hết rồi. Ok, mình bắt xuống nha. Ai nuôi sóc bông kiển liên hệ mình nha các bạn. Này, sóc bông quá đẹp luôn. Đó. Đó, sóc cái, sóc đực nè. Sóc cái nha các bạn, sóc cái nè. Cái rất đẹp. Mình tiếp tục đi thăm bẫy nha các bạn. Mũi quá. Mình đặt trên cây sầu riêng. Ồ, dính nữa rồi. Các bạn, đó nó nhảy nhảy. Đó. Con này con nhen nha các bạn. Đó. Ok, để mình neo lên cây nha, bắt xuống nha. Cây bằng một tay nha các bạn. Cái sầu riêng này thì nó dễ leo rồi. Nhìn nhìn giống heo rừng nha các bạn. Bẫy mùi chuối à. Bạn nuôi con này alo mình nha. Mình có để cái ấy này nè, cái miếng hồi su đây để cho nó khỏi dính cái đuôi á. Bị nó cắn luôn rồi. Cắn nát bét nè. Cần bắt xuống nha. Trời sắp tối á.
tiếp tục để thăm. Cái bẫy rồi nó vô nó ăn hết trái chuối luôn mà không sập rồi. Kỳ vậy. Rồi. Nó dính thêm con đó kìa. Dính nó thêm con nhen đó các bạn. Đó. Đó này nè, nó nhảy nhảy vậy nè. Cây bắt nghe nữa các bạn. Bẫy mùi chuối à. Bạn nhìn thấy nó đẹp không? Đây là mũi cắn. Con này rất là đẹp nha các bạn. Ok, này mình bắt nó xuống, trời tối à. Mình đặt cái ở vườn cam hết các bạn. Sắp nó vô ăn cam quá trời luôn. Chim bay. Vườn chuối. Dính rồi bạn ơi, cái cục đen thui kìa, dính luôn kìa. Cục đen thui luôn. Suối mưa ít quá cạn nước rồi. Bông rồi bạn ơi, cũng bông rồi. Đó, rồi sao nó tối vậy? Trời tối quá. Sắp bông rồi bạn ơi. Hồi trước dính đây một con rồi nè. Quá đẹp không bạn? Bông mà nuôi hơi đẹp luôn. Đó, sóc đực các bạn. Sóc đực nha. Sóc đực. Lông xù đã nha. Để bắt xuống á. Các bạn, bắt xuống rồi. Bắt xuống dưới đất luôn. Đó. Tối quá. Đó. Quá đẹp các bạn. Mặt mũi đẹp luôn. Lông xù. Đó. Lông xù nha các bạn. Đuôi dài luôn. Quá đã nè, cái lông xù vô kìa, đẹp không, quá đẹp nha các bạn. Đó,
sọt bông này mới là đạt chuẩn. Lông xù quá đẹp này. Các bạn nuôi sóc bông liên hệ mình nha.